bạch tuộc nha các bạn. Bạch tuộc thì mình sẽ tô màu đỏ. Và bạch tuộc là một động vật không xương sống với thân ngắn mềm, hình oval, thuộc họ Octapoda, sống dưới đáy biển và có khoảng 299 đến 300 loài bạch tuộc trên trái đất, chiếm hơn 1/3 tổng số động vật thân mềm.
vậy mình đã tô màu xong chú bạch tuộc rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tô chú sao biển. Cái sao biển thì mình sẽ tô màu cam nha các bạn. Và sao biển tên gọi chung cho các động vật gai thuộc lớp Asteroidia nguồn gốc. Tên gọi sao biển chủ yếu dựa vào các thành viên của lớp Asteroidia. Tuy nhiên, thông thường việc sử dụng từ sao biển thường được biết đến với tên gọi chính xác hơn là Bridley Star, và có khoảng hơn 1.800 loài sao biển còn sống hiện diện trong tất cả các đại dương của thế giới, bao gồm Đại Tây Dương, Thái Bình Dương và Ấn Độ Dương, Bắc Cực và các vùng đại dương phía Nam. Sao biển có mặt ở một phạm vi sâu rộng từ các bãi triều đến độ sâu thẳm 6.000 mét. Sao biển nằm trong số quen thuộc nhất của động vật biển và có một số đặc điểm được biết đến rộng rãi, chẳng hạn như tái sinh và thích ăn con trai. Chúng có một loạt kiểu thân và phương pháp ăn đa dạng. Như vậy thì mình đã hoàn thiện tô màu xong bức tranh về một chú bạch tuộc và một chú sao biển nha các bạn. Các bạn thấy video của mình hay thì hãy ấn đăng ký kênh và ủng hộ cho mình nha. Xin chào và hẹn mọi người những video tô màu tiếp theo của mình.